Căn cứ quân sự tối mật của Mỹ nằm cô độc giữa sa mạc Nevada hoang vu cằn cỗi. Đêm nay là một đêm không ngủ đối với các kỹ sư hàng đầu của tập đoàn Lockheed Martin và Raytheon. Họ đang tiến hành một cuộc thử nghiệm tích hợp vũ khí mang tính cách mạng, định hình lại tương lai phòng thủ, biến chiếc siêu tiêm kích tàng hình F-35 Lightning hai thành một nút mạng chỉ huy hỏa lực mặt đất tầm gần. Mục tiêu giả định là một bầy drone tự sát di chuyển ở độ cao thấp, lao thẳng vào trung tâm chỉ huy hỏa lực. Cảnh hệ thống pháo phòng thủ tầm gần Gram nã đạn xối xả vào không trung, nhưng mục tiêu vẫn lọt lưới. Hàng ngàn viên đạn vạch đường xé toạc màn đêm, tạo ra một bức tường lửa dày đặc bao phủ toàn bộ bầu trời. Bắt một hiện tượng kinh hoàng xảy ra, bầy drone mục tiêu vẫn điềm nhiên lọt qua lưới lửa mà không hề tổn thương. Trên màn hình điều khiển trung tâm, các chấm đỏ liên tục nhảy cóc, báo hiệu một sự thất bại kỹ thuật chí mạng. Điều đó dẫn tới một cuộc điều tra nội bộ gắt gao của Lầu Năm Góc nhằm tìm kiếm dữ liệu thất lạc. Tại sao một hệ thống vũ khí trị giá hàng tỷ đô la lại bất lực trước một bầy drone giá rẻ như vậy? Để tìm ra câu trả lời, chúng ta phải mổ xẻ tập hồ sơ tuyệt mật mang tên Missing F-35 Gram Data. Thông thường, hệ thống Gram mặt đất hoạt động dựa trên đài radar định vị cố định đặt ngay tại trận địa. Nó tự quét, tự bám bắt và tự kích hỏa khẩu pháo Gatling 20mm để tiêu diệt mục tiêu chỉ trong vài giây. Tuy nhiên, hạn chế của radar mặt đất là bị che khuất bởi địa hình tự nhiên như đồi núi hoặc rặng cây. Ý tưởng của Mỹ là dùng chiếc F-35 bay trên cao như một con mắt trinh sát toàn năng không thể bị che khuất. F-35 sở hữu hệ thống cảm biến quang hồng ngoại DAS và radar, mảng pha chủ động APG-81 cực kỳ tinh vi. Nó có thể phát hiện các mục tiêu siêu nhỏ bay sát mặt đất từ khoảng cách hàng trăm km ngoài tầm nhìn. Dữ liệu mục tiêu từ F-35 sẽ được truyền thẳng xuống hệ thống điều khiển hỏa lực của pháo Gram mặt đất, biến khẩu pháo mặt đất thành một cánh tay nối dài, khai hỏa đánh chặn trước khi mục tiêu lọt vào tầm mắt. Vấn đề là, thực tế thử nghiệm lại kể một câu chuyện hoàn toàn khác xa những lời quảng cáo trên giấy tờ. Ít ai biết rằng, điểm yếu cốt lõi bẻ gãy toàn bộ lá chắn này nằm ở một thuật ngữ công nghệ, độ trễ. Chúng ta cần phân tích sơ đồ độ trễ truyền tải dữ liệu giữa máy tính trung tâm máy bay và đài chỉ huy hỏa lực. Một chiếc F-35 di chuyển với vận tốc siêu thanh, liên tục thu nhận hàng triệu byte dữ liệu thô mỗi giây. Máy tính trung tâm của máy bay phải mất một khoảng thời gian nhỏ để xử lý và mã hóa giải dữ liệu này. Sau đó, dữ liệu được truyền qua kênh liên lạc chiến thuật Link 16 xuống trạm thu phát mặt đất của Gram. Tại đây, máy tính của hệ thống Gram lại phải giải mã và đồng bộ tọa độ với vị trí cố định của nó. Sơ đồ kỹ thuật cho thấy tổng độ trễ truyền tải dữ liệu, latency, giữa hai đầu mút này đã vượt quá mức cho phép. Hãy tưởng tượng độ trễ này giống như việc bạn đang xem một trận bóng đá trực tuyến bị chậm 3 giây so với thực tế. Đối với con người, 3 giây là rất ngắn, nhưng đối với thế giới vũ khí siêu tốc, đó là cả một khoảng cách vô tận. Một chiếc drone tự sát di chuyển ở tốc độ 200 km/h sẽ đi được hơn 50 m trong khoảng thời gian trễ đó. Điều đó dẫn tới lỗi lệch tâm bám bắt, mục tiêu vô cùng tai hại của khẩu pháo phòng thủ tầm gần mặt đất. Khi máy tính Gram nhận được tọa độ từ F-35, chiếc drone thực tế đã không còn ở vị trí đó nữa rồi. Khẩu pháo Gatling vẫn đã đạn xối xả, nhưng nó đang bắn vào cái bóng quá khứ của mục tiêu vài giây trước. Chính khoảnh khắc dòng đạn đi chệch hướng, một lỗ hổng an ninh chiến lược khổng lồ đã bị phơi bày toàn bộ. Và đây mới là điều đáng chú ý, dữ liệu telemetry của cuộc thử nghiệm này đã đột ngột biến mất một cách bí ẩn. Lockheed Martin giải thích rằng đó là do sự cố lưu trữ, nhưng giới tình báo lại hoài nghi một kịch bản tồi tệ hơn. Vậy điều gì xảy ra tiếp theo khi hệ thống kết nối vũ khí mạng lưới trung tâm của Mỹ bộc lộ điểm yếu chí mạng? Các chuyên gia quân sự nhận ra rằng mạng lưới truyền dữ liệu Link 16 hiện tại đã quá tải trước kỷ nguyên drone. Nó không được thiết kế để xử lý hàng ngàn mục tiêu di động, liên tục thay đổi quỹ đạo trong thời gian thực. Ứng dụng thực chiến của cuộc thử nghiệm, thất bại này đã giáng một đòn mạnh vào học thuyết tác chiến mạng của NATO. Nếu một hạm đội đối phương tung ra hàng loạt UAV bầy đàn, phối hợp cùng tác chiến điện tử chế áp giải sóng, hệ thống kết nối giữa không quân và phòng không, mặt đất của Mỹ sẽ ngay lập tức rơi vào trạng thái tê liệt. Họ buộc phải quay lại chiến thuật phòng thủ độc lập thô sơ, tự quét và tự bắn bằng cảm biến tại chỗ. Nhưng bay thấp và tàng hình là đặc sản của các dòng drone hiện đại, khiến radar mặt đất rất khó phát hiện sớm. Cái bẫy công nghệ đã xuất hiện, quá phụ thuộc vào kết nối thông minh sẽ khiến vũ khí mất đi khả năng tự chiến đấu. Tác động chiến lược của sự cố Missing F-35 Gram Data vượt ra ngoài phạm vi một cuộc thử nghiệm nội bộ sa mạc. Các đối thủ địa chính trị của Mỹ như Nga và Trung Quốc đang chăm chú phân tích từng dữ liệu rò rỉ từ vụ lỗi này. Trung Quốc đang ráo riết hoàn thiện các hệ thống chế áp điện tử băng thông rộng nhằm khoét sâu vào độ trễ Link 16. Họ hiểu rằng chỉ cần kéo dài độ trễ truyền dữ liệu của Mỹ lên thêm vài miligiây bằng xung lực nhiễu điện tử, toàn bộ hệ thống phòng thủ, phòng không
tích hợp của các biên đội tàu sân bay Mỹ sẽ hoàn toàn trở nên mù loà. Nó biến các siêu chiến đấu cơ F-35 trị giá trăm triệu đô thành những thực thể cô độc không thể cứu vãn mặt đất. Tuy nhiên, đừng vội nghĩ rằng các kỹ sư của lầu 5 góc sẽ chịu khoanh tay đứng nhìn lá chắn bị bẻ gãy. Để giải quyết nút thắt độ, trễ latency, họ đang thử nghiệm một giải pháp mang tính đột phá dựa trên trí tuệ nhân tạo. Họ tích hợp thuật toán học máy dự đoán quỹ đạo trực tiếp vào bộ xử lý biên của hệ thống pháo CRAM mặt đất. Máy tính CRAM sẽ không còn đợi dữ liệu tọa độ hoàn chỉnh từ F-35 truyền xuống nữa như trước đây. Thay vào đó, nó chỉ cần nhận tín hiệu cảnh báo sơ bộ từ máy bay rồi tự tính toán bù trừ độ trễ. Thuật toán AI sẽ vẽ ra 5 kịch bản di chuyển tiếp theo của drone dựa trên dữ liệu khí động học thu thập được. Khẩu pháo CRAM sẽ tự động quét đạn bao phủ toàn bộ vùng không gian mà mục tiêu có khả năng xuất hiện tiếp theo. Đây là một cuộc đua thuật toán nghẹt thở, nơi phần thắng thuộc về bên nào có tốc độ xử lý nhanh hơn 1/1000 giây. Nhưng việc đưa AI vào quyết định khai hỏa hỏa lực tầm gần lại mở ra những tranh cãi pháp lý và đạo đức tăm tối. Nếu máy tính tính toán sai lệch và dự đoán một chiếc trực thăng đồng minh là drone, đối phương do lỗi dữ liệu truyền tải, thảm kịch bắn nhầm, quân nhà sẽ xảy ra trong tích tắc mà không một con người nào có thể kịp can thiệp ngăn chặn. Tương lai của chiến tranh không gian mạng lưới là một môi trường cực kỳ độc hại và chứa đựng vô vàn rủi ro kỹ thuật. F-35 Lightning II có thể vẫn là một trong những máy bay trinh sát và chiến đấu tốt nhất thế giới hiện nay. Nhưng khi đứng trước yêu cầu đồng bộ hỏa lực mặt đất siêu tốc, nó vẫn phải cúi đầu trước giới hạn vật lý đường truyền. Cuộc chiến giành giật từng mili-giây độ trễ sẽ quyết định số phận của các căn cứ quân sự chiến lược trong tương lai. Những dữ liệu thất lạc của cuộc thử nghiệm, lỗi F-35 CRAM vẫn là bài học đắt giá nằm trong ngăn kéo bảo mật. Nó nhắc nhở thế giới rằng công nghệ càng phức tạp, nguy cơ sụp đổ dây chuyền do một lỗi nhỏ càng hiển hiện rõ ràng. Chúng ta đã thấy sức mạnh không chiến của flanker và đêm nay là sự bất lực của lưới lửa tầm gần Mỹ trước độ trễ. Trận chiến vô hình giữa dòng chảy dữ liệu kỹ thuật số và thực tế chiến trường khốc liệt vẫn tiếp diễn âm thầm từng giờ. Cảm ơn bạn đã đồng hành cùng quân sự giải mã trong hành trình bóc tách góc tối công nghệ đầy nghẹt thở này. Đừng quên để lại ý kiến của bạn. Theo bạn, Mỹ có thể xóa bỏ hoàn toàn độ trễ đường truyền dữ liệu chiến thuật hay không? Nhấn thích nếu video mang lại cho bạn những kiến thức quân sự độc bản sâu sắc nhất và chia sẻ nó tới những người bạn chung đam mê. Sự ủng hộ của toàn thể khán giả thông thái là nguồn động lực lớn nhất để chúng tôi dấn thân giải mã hồ sơ mật. Hãy nhấn nút chuông đăng ký ngay hôm nay để không bỏ lỡ những tập tài liệu quân sự tiếp theo bước ra ánh sáng thực tế. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những phi vụ điều tra quân sự đỉnh cao tiếp theo trên kênh của chúng tôi. Quân sự giải mã, nơi mọi góc khuất chiến trường và bí ẩn vũ khí được đưa ra ánh sáng một cách trung lập nhất. Hãy luôn tỉnh táo trước những thông số quảng cáo vì chiến trường thực tế không có chỗ cho những sai số dù là nhỏ nhất. Bí ẩn về dữ liệu thất lạc F-35 đã được phơi bày, nhưng những hồ sơ đen tiếp theo đang chờ đợi chúng ta phía trước. Hãy luôn sẵn sàng cho những khám phá mới trong thế giới địa chính trị khốc liệt và đầy rẫy biến động ngầm hiện nay. Bởi vì trong cuộc đua sinh tồn chiến lược này, quốc gia nào lơ là công nghệ đường truyền sẽ phải nhận lấy thất bại. Hệ thống máy chủ trung tâm chuẩn bị thực hiện tiến trình ngắt kết nối bảo mật an toàn sau khi truyền dữ liệu hoàn tất. Mã số kịch bản 512 đã được đồng bộ hóa hoàn toàn vào cơ sở dữ liệu chiến lược quốc gia đêm nay thành công. Mọi thông số truyền tải dữ liệu Link 16 thu thập từ bãi thử Nevada đã được phân tích và bóc tách thành giải thuật toán. Khán giả có thể tham khảo thêm các tài liệu về hệ thống mạng lưới tác chiến trung tâm để có cái nhìn khách quan. Chúng tôi không khẳng định điều chưa xác thực, mọi phân tích đều dựa trên biểu đồ trễ dữ liệu latency thực tế ghi nhận. Sức mạnh thực chiến của việc tích hợp F-35 và CRAM vẫn là một dấu hỏi lớn đối với giới học viện quân sự. Nhưng làn đạn xối xả đi chệch hướng tại bãi thử sa mạc chắc chắn đã để lại bài học xương máu về mặt truyền tin. Hãy chuẩn bị cho một cuộc cách mạng tư duy mạng lưới khi kỷ nguyên tác chiến, drone, bầy đàn bắt đầu bùng nổ dữ dội. Màn đêm buông xuống, các đài radar trinh sát vẫn lặng lẽ quét qua bầu trời hoang mạc để tìm kiếm dấu vết mục tiêu. Vào lúc này ở những căn cứ mật, những bản vẽ thuật toán đồng bộ thời gian thực lại đang được sửa đổi liên tục. Chúng tôi sẽ luôn theo sát dấu vết và mang đến cho bạn những thông tin giải mật sớm nhất, chính xác nhất có thể được. Đừng quên tương tác với video này để tri thức quân sự cao cấp được lan tỏa mạnh mẽ tới cộng đồng người xem thông thái. Hệ thống đóng băng toàn bộ tiến trình kết nối, lệnh thực thi hoàn tất, kịch bản chính thức khép lại tại đây đêm nay. Chào tạm biệt từ đội ngũ biên soạn kịch bản điều tra cao cấp hạm đội, nội dung số của kênh quân sự giải mã. Kết thúc dòng thoại 135, hệ thống dừng phát sóng hoàn toàn trên mọi băng tần kỹ thuật số hiện tại. Tình báo các nước vẫn đang nín thở theo dõi, còn chúng tôi tiếp tục hành trình bóc tách những hồ sơ đen tăm tối. Hẹn gặp lại các bạn ở tập video tiếp theo trên kênh trí thức quân sự giải mã vào khung giờ phát sóng quen thuộc hàng tuần.
Hãy luôn giữ vững sự tò mò khoa học quân sự đỉnh cao và tư duy độc lập trước mọi luồng thông tin phức tạp. Tín hiệu từ trường chính thức ngắt hoàn toàn khỏi hệ thống lưu trữ máy chủ đám mây trung tâm điều hành mạng hỏa lực. Dừng mọi tiến trình xử lý đồ họa, mô phỏng dòng chảy dữ liệu trễ giữa F-35 và tổ hợp pháo Gram mặt đất. Hết thời lượng phát sóng thử nghiệm, nội dung chuyên sâu dành cho hội viên và cộng đồng, người hâm mộ kênh Chiến thuật quân sự. Quân sự Giải Mã xin gửi lời chào trân trọng nhất tới toàn thể quý vị khán giả thông thái khắp mọi vùng miền đất nước.